Look at Charlie. One of your most successful filmmakers. What do you mean? We love you. We love the film. We trust you. You know, we know it's going to be a badass action movie. Sau lưng thấy mày cầm tiền mà tình còn vướng để là mẹ mày. Xem mày là thằng tổn thương thời bây giờ quá nhìn sau lưng thấy mày cầm tiền mà tình còn vướng tỉ mẹ mày. Tỉ mẹ mày. Lúc nào cũng tỏ ra ngầu như hoàng
vàng phi hồng. Đến khi ra trắc mới biết trình độ với tầm cỡ đám gì đâu. Chỉ dở bị o tên tuổi cho nhau nhưng mày chó sủa gâu gâu. Trong khi nhìn vào thực lực bạn vẫn chỉ là đứa bất tài. Nó xài cho cố chỉ được cái mỏ khoét lên để ăn cắp những cái đặc trưng của người khác. Thế nên bao nhiêu năm nữa mãi mãi vẫn chỉ là lính lép. Đến khi xã hội lên tiếng bắt bài rồi lại cãi. Nó thiệt đầu tư vào mấy đứa đó chẳng khác gì nuôi thêm khỉ. Bị báo chí lên án nhưng sao bọn lì vẫn không bớt được. Lại càng ngày càng đông như là mày cuốn đi tìm cất để đớp. Nhìn thấy sự thật rõ ràng như thế đôi khi muốn phát nản. Đến nỗi ngao ngán xã hội thực tại trước mắt tới mức phát chán. Hay gì dạo này mình thấy nghệ sĩ thực thụ lại ít hơn là rap. Tự nhận là gangster chỉ được cái mỏ khoét lan để ăn cắp những cái đặc trưng của người khác. Ra đường lúc nào cũng tỏ ra ngầu như hoàng phi hồng. Đến khi ra trắc mới biết trình độ chứ tầm cỡ đám gì đâu. Chỉ dở bị o tên tuổi cho nhau như vậy chó sủa gâu gâu. Trong khi nhìn vào thực lực bạn vẫn chỉ là đứa bất tài. Nó xài cho cố chỉ được cái mỏ khoét lan để ăn cắp những cái đặc trưng của người khác. Thế nên bao nhiêu năm nữa mãi mãi vẫn chỉ là lính lép. Đến khi xã hội lên tiếng bắt bài rồi lại cãi. Tự nhận là gangster chỉ được cái mỏ khoét lan để ăn cắp những cái đặc trưng của người khác. Bạn nào có trong đây xin đừng tức bởi mình chỉ nói điều chính xác. Tự nhận là gangster chỉ được cái mỏ khoét lan để ăn cắp những cái đặc trưng của người khác. Bạn nào có trong đây xin đừng tức bởi mình chỉ nói điều chính xác. Tự nhận là gangster chỉ được cái mỏ khoét lan để ăn cắp những cái đặc trưng của người khác. Bạn nào có trong đây xin đừng tức bởi mình chỉ nói điều chính xác. Tự nhận là gangster chỉ được cái mỏ khoét lan để ăn cắp những cái đặc trưng của người khác. Tự nhận là gangster chỉ được cái mỏ khoét lan để ăn cắp những cái đặc trưng của người khác. Tự nhận là gangster chỉ được cái mỏ khoét lan để ăn cắp những cái đặc trưng của người khác. Tự nhận là gangster chỉ được cái mỏ khoét lan để ăn cắp những cái đặc trưng của người khác. We love you. We love the film. We trust you. You know, we know it's gonna be a badass action movie. Bị o tên tuổi như vậy chó sủa gâu gâu. Trong khi nhìn vào thực lực bạn vẫn chỉ là đứa bất tài. Nó xài cho cố chỉ được cái mỏ khoét lan để ăn cắp những cái đặc trưng của người khác. Nó xài cho cố chỉ được cái mỏ khoét lan để ăn cắp những cái đặc trưng của người khác.